Chào các bạn, là những khán thính giả của phiên dịch viên. Thì hôm nay có một người đặc biệt mà tôi muốn đưa lên talk từ Khang Nguyễn. Thì đó là một người mà tôi khoan vội nói tên. Tôi sẽ giới thiệu những việc mà chắc là bạn đều biết. Đó là trưởng ban giám khảo cuộc thi Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam năm 2015 đến nay, liên tục trong nhiều năm. Và cũng là hiệu trưởng trường John Robert Powers, một trường rất là chuyên biệt mà lát nữa các bạn sẽ nghe. Và tôi sẽ giới thiệu, đây là cô Võ Thị Xuân Trang. Xin chào cô. Chào anh Khang. Chào tất cả các bạn. Có một cái gì đó mà khi ra nước ngoài mình thiếu tự tin, mà hình như mình đầy tự tin. Có nghĩa là mình biết thì mình mới tự tin, không biết mình sẽ không tự tin. Chúng tôi xây dựng trọn vẹn, có nghĩa là từ bên trong ra tới bên ngoài. Trường John Robert Powers, bản thân em là một người trải nghiệm, một người đã đến đây học những khóa học và đặc biệt là khóa học với cô Trang. Em thấy một cái năng lượng nó rất là đặc biệt và mọi người trong lớp đều có nói, cái này nhấn mạnh là mọi người nha. Thì em mới ngạc nhiên, em về em nghĩ là cái gì nó khiến ra một cái năng lượng lan tỏa, một cái năng lượng mà tích cực người ta cảm nhận được như vậy? Thực ra cái câu hỏi đầu tiên mà là câu hỏi về năng lượng tích cực thì rất là khó mà trả lời cho anh hết. Tất cả chúng ta khi chúng ta giao tiếp á, thông thường chúng ta giao tiếp với người khác, chúng ta cứ nghĩ là mình giao tiếp và mình nói những cái điều mà người ta mong đợi nghe được. Mình tập trung rất là nhiều về nội dung, chúng ta tập trung rất là nhiều về từ ngữ, ngôn từ. Nhưng mà có một cái thứ ngôn từ mà nó làm cho người ta hiểu mình nhiều nhất, đó là ngôn ngữ cơ thể. Và trong cái ngôn ngữ cơ thể đó, cái xây dựng lên cái ngôn ngữ cơ thể tích cực, đó là cái tư duy tích cực, đó là một cái năng lượng tích cực. Và tôi nghĩ tôi có một cái năng lượng tích cực á, bởi vì có thể làm suốt trong quá trình từ nhỏ cho đến lớn tôi là người suy nghĩ tích cực. Và cái suy nghĩ tích cực đó giúp tôi thành công và hạnh phúc trong cuộc sống. Và cho tới khi mà được làm John Robert Powers tại Việt Nam thì nó làm cho tôi rất là tự tin và vững tin với sự tích cực của mình. Và từ đó thì có thể là cái sự tích cực đó giúp tôi vượt qua rất là nhiều khó khăn, và nó lại trang bị cho tôi một cái nguồn năng lượng mà trẻ khỏe, ít bệnh tật. Và nó làm cho tôi có thể là tốt hơn, giỏi hơn ngày hôm qua rất nhiều. Và đó là lý do mà mọi người gặp tôi, ồ sao cô Trang, thấy cô Trang vui vậy, thấy cô Trang khỏe vậy, thấy cô Trang tràn đầy năng lượng. Thì tôi nghĩ cái suy nghĩ tích cực và cái trạng thái tâm trạng tích cực của chúng ta sẽ làm cho chúng ta có một nguồn năng lượng lớn, và nguồn năng lượng đó là cái sự thu hút người khác. Nếu nói như vậy thì em có thể recap, em có thể rút gọn lại thế này. Năng lượng của một người á, là có từ bên trong cái bản thể của người đó, tức là người đó cảm nhận thế nào về cái thế giới này, đúng không cô Trang? Là cái năng lượng tích cực đó là do cái tinh thần lạc quan nữa. Nhưng cái đó là cái gì có trước? Cái bài toán của mình là bên trong người đó có cái năng lượng đó trước, hay là người đó lấy năng lượng từ phía bên ngoài và hút vào và cải thiện thành năng lượng của mình và lại tỏa ra ngoài? Theo cái kinh nghiệm của tôi thì theo kinh nghiệm bản thân mình á, thì tôi thấy là có thể giống như người ta nói là khi bạn sinh ra đời á, thì một cái ngôi sao nào nó chiếu vào bạn, bạn sẽ ảnh hưởng bởi ngôi sao đó. Tôi thì không đủ hiểu biết để nói về cái chuyện gọi là thiên văn, hoặc là cái chuyện về địa lý thiên văn sao này, số mệnh của con người. Nhưng mà tôi có cảm nhận được hình như là có thể là đầu tiên là có thể tôi có một cái ngôi sao tích cực nó chiếu vào tôi. Nhưng thật ra cơ thể của mỗi người chúng ta có thể tự tạo cho mình một cái nguồn năng lượng. Đó là cái ngôn ngữ cơ thể nó giúp cho bạn. Giống như bạn đã học cái môn tác phong thanh lịch tại JRB rồi, phải không? Thì cái đi, cái đứng, cách ngồi nó chỉ khác nhau có một chút xíu thôi, mà nó lại tạo cho bạn một cái năng lượng khác. Tại sao cái môn mà tác phong thanh lịch ở JRB là những cái môn học đầu tiên học viên phải học để nhằm thay đổi một người từ chưa tự tin thành tự tin, từ tiêu cực thành tích cực, từ một người bình thường trở thành một thiên tài, một tài năng? Thì đầu tiên là ngôn ngữ cơ thể. Thì cái ngôn ngữ cơ thể nó tạo cho bạn, ví dụ thay vì bạn có thói quen ngồi như vậy thì lúc đó bạn ngồi, cái cơ thể bạn, cái cột sống bạn bì cong vậy, nội bạn hít vào thở ra, oxy nó đi không đến, nó đi chậm hơn, hoặc đi đến không đủ nơi mà nó cần. Thì lúc đó bạn cũng thều thào, bạn cũng mệt mỏi, bạn cũng chán chường. Nếu bạn giữ tư thế này lâu ngày và luôn luôn như vậy thì bạn sẽ là người mệt mỏi. Còn nếu mà bạn chỉ cần vậy bạn chỉ cần ưỡn ngực lên, thẳng cổ lên, tự nhiên bạn thấy bạn trẻ không? Tự nhiên bạn thấy bạn đầy năng lượng không? Cho nên là một cái thứ mà giúp cho tôi có được cái năng lượng tích cực đó là gì? Tôi luôn luôn giữ cho cột sống của mình thẳng, từ đầu cho tới mông, một đường cột sống của tôi thẳng. Và khi mặt tôi thẳng vậy thì ngực của tôi ưỡn ra, bụng tôi hấp vào, tôi cảm thấy mình tự tin. Và tôi hít vào oxy đi khắp nơi trên cơ thể, tôi đi lên tới bộ não tôi, khi tôi nói chuyện thì tôi ít quên. Cho nên là một cái bí quyết là tạo năng lượng cho chính mình đó là gì? Một cái cột sống thẳng. Khi đi, khi đứng, khi ngồi, bạn đều có một cột sống thẳng thì làm sao nhìn bạn rất là chuyên nghiệp. Bạn mặc cái áo vest của bạn nó sẽ được thẳng hơn, bạn sẽ mặc cái đồng của mình nó sẽ thẳng hơn, bởi vì cái cột sống mình nó thẳng.
Cho nên chúng ta có thể tự tạo năng lượng cho mình bằng cái cách sử dụng ngôn ngữ cơ thể đúng. Tức là từ hành động nó dẫn tới cái thói quen. Đầu tiên là thân, gọi là body của chúng ta, thân hình của chúng ta. Cái thứ hai, bạn phải luôn luôn gì? Có tinh thần suy nghĩ tích cực. Bạn phải nghĩ những vấn đề tích cực. Và cái thứ ba là bạn phải có một cái tâm trạng, cái trạng thái của mình. Cái tâm trạng thì nó được do, gọi là mình nói cái trong bụng của tôi nghĩ cái này, hoặc là tâm trạng tôi là như vậy, hoặc là tâm lý của tôi là như vậy, thì nó do thường nó do ở cái con tim của mình, cái cảm xúc, cái phần cảm xúc của mình quyết định. Thì nếu một người có thói quen luôn luôn giữ những cảm xúc tích cực thì người đó sẽ có một năng lượng tích cực. Mặc dù bạn đang trong cuộc đời chúng ta thì không ai lúc nào cũng mà vui vẻ đâu, phải không ạ? Bạn phải qua cái sự cạnh tranh này, qua cái sự gọi là vượt khó kia, thì chúng ta rất là nhiều căng thẳng. Và nếu mà chúng ta có thói quen giữ cho mình những cái tâm trạng căng thẳng như vậy á, thì người của ta không bao giờ được an nhiên, không được hạnh phúc. Cho nên dù bất cứ tình huống nào, bạn hãy cam kết với bản thân mình, tôi phải có luôn luôn tôi giữ một cái tâm trạng của tôi là gì? Vui vẻ, hạnh phúc, bình an, yêu đời, lạc quan gì đó. Bạn phải cam kết với mình. Và mỗi lần mà nó đi qua một cái hướng lệch, một hướng khác, một hướng về tiêu cực, chẳng hạn như tôi đang đau khổ nè, tôi đang nghi ngờ nè, tôi đang ghen tức nè, thì bạn phải chuyển ngay lập tức về vui vẻ, bình an, hạnh phúc, lạc quan, cái gì đó, những cái cảm xúc mà bạn muốn có trong người của mình đó, thì bạn giữ nó hoài cho tới khi bạn luôn luôn lúc nào bạn cũng có những cái trạng thái đó. Thì đó cũng là cách làm cho bạn có năng lượng tích cực. Sở dĩ em bắt đầu cuộc nói chuyện bằng cái chuyện nói về năng lượng á, bởi vì em cảm nhận được cái điều á là em có biết câu chuyện của chị Trang. Lúc trước em gặp chị lần đầu cách đây khoảng 3-4 năm rồi. Trong diễn đàn đó chị có nói về chuyện là bản thân chị là một giáo viên dạy tiếng Anh. Nó cũng rất là hay ở chỗ là cũng cùng với em là xuất phát điểm là một người được đào tạo dạy tiếng Anh. Sau đó mình mới cảm thấy là mình phù hợp với đi làm doanh nghiệp, rồi sau đó là đi phiên dịch hội nghị quốc tế. Thì em thấy trong những cái bước đường đó, cái tiếng Anh nó sẽ giúp cho mình khá là nhiều. Nhưng chỉ khi chúng ta có một cái năng lượng đủ để vượt qua cái khó. Em muốn hỏi là cái gì thúc đẩy cho cô Trang từ một giáo viên dạy tiếng Anh ở Cần Thơ lại có một quyết định là phải liên kết với một trường ở Mỹ, đem một cái môn học, một cái cách giảng dạy mà nó khác với những cái gì đang diễn ra trong hệ thống giáo dục truyền thống, đem về đây. Mà mới đầu thì dĩ nhiên là khó khăn rồi. Cái cuộc hành trình đó nó thế nào nó vượt qua được để thành GRP như ngày hôm nay? Đó là một câu chuyện không ngắn. Tại vì nói một cái đoạn đường mà khoảng 20 đến 30 năm của một con người thì nó không ngắn chút nào, nhưng mà tôi sẽ tóm tắt trong khoảng 5 phút thôi. Có nghĩa là tôi học Đại học Sư phạm Anh. Và cái quyết định học sư phạm này thì tôi được quyết định từ lúc tôi 6 tuổi, bắt đầu biết nhận thức. Có nghĩa là biết nhận thức thì tôi không biết là nghề gì đâu, nhưng mà tôi chỉ thấy ở gần nhà ngoại tôi có một cái cô giáo mà mỗi lần mà cô đi dạy thì cổ mặc áo dài rất là đẹp, và cổ có trang điểm, mắt xanh nè, môi đỏ nè, và tôi thích, tôi muốn được như vậy. Cho nên tôi nói với ngoại là con lớn lên con sẽ làm cô giáo. Nhưng mà sau đó thì khi tôi trưởng thành thì lúc đó là giải phóng, sau đó là giải phóng. Thì giải phóng xong thì tôi về ở với bố mẹ. Thì khi mình các bạn biết rồi, con nít bây giờ thì các bạn có nuôi con các bạn cũng thấy ha. Có nghĩa là hôm nay thì nó xem phim này, nó gặp cái cô bác sĩ trong phim nó rất là hay thì nó muốn làm bác sĩ. Ngày mai thì gặp cái anh công an kia rất là hay thì muốn làm công an. Cho nên cái ước mơ của tôi nó cứ thay đổi dùng dục cho tới năm tôi 18 tuổi. Nhưng mà khi mà bắt đầu apply cái đơn xin mà để đi vô trường đại học nào thì lúc đó tôi không biết, tự nhiên tôi lại chọn cái ngành sư phạm. Mà lớp tôi chỉ có mình tôi chọn ngành sư phạm là thi khối D mà thôi. Thì tôi thi khối D bao gồm môn Anh và Văn và Toán. Và tôi thi ở Đại học Cần Thơ. Và tôi thi năm đầu tiên thì đậu vào Đại học Cần Thơ và học ngành sư phạm Anh. Nhưng mà sau khi ra trường thì lúc đó lại mình có gia đình, có chồng con, thì tự nhiên cái mong muốn mình, cái mục tiêu mình nó lại chuyển sang một cái khác. Đó là không phải còn làm những gì mình yêu thích nữa mà làm cái gì có tiền. Đó là lý do mà tôi học Đại học Sư phạm Anh nhưng mà không ra làm giáo viên. Tôi chỉ đi được thực tập ở một cái ngôi trường cấp 3 được 2 tháng rồi xong, cho nên là chưa bao giờ đứng lớp mà dạy chính thức đâu. Tức là nghĩa là bây giờ thì những cái lớp dạy ở GRP là dạy về tính cách, dạy về kỹ năng các thứ chứ chưa có phải là dạy cái môn chuyên ngành của Trang. Thì sau đó tôi làm ở ngân hàng, tôi làm được 4 năm. Sau đó gia đình tôi chuyển về thành phố Hồ Chí Minh, và tôi chuyển về thành phố Hồ Chí Minh thì tôi quyết định là nghỉ ngân hàng. Có nghĩa là mình sẽ đi làm cái ngành nào có tiền. Thì tôi lên trên thành phố Hồ Chí Minh thì tôi chọn làm cho công ty nước ngoài, đó là nơi mình có thể làm việc được nhiều tiền.
và tôi làm cho Fujifilm Việt Nam khoảng được 9 năm. 9 năm. Và trong 9 năm từ một người với Cần Thơ mà tôi không biết nhiều, ngay cả Cần Thơ tôi cũng không biết hết đâu. Mà tôi trở thành một người đi khắp nơi ở Việt Nam, từng tỉnh một. Tại vì mình làm cái ngành Fujifilm thì là cái ngành có nghĩa là phân phối phim, tất cả những cái thiết bị về ngành ảnh cho tất cả các cái cửa hàng ảnh ở trên toàn Việt Nam. Thì tôi là biết được rất là nhiều về người Việt Nam. Rồi trong cái quá trình 9 năm làm việc cho Fujifilm thì họ cho tôi đi khắp nơi trên thế giới, học tập và những cái cuộc hội nghị, hội thảo về chuyên đề về ngành ảnh. Thì tôi lại thấy Việt Nam mình có những cái điểm mạnh cũng như những điểm yếu. Và điểm mạnh của mình nhất thật ra trong thời gian đó là con người. Mình có những con người tuyệt vời, những con người dũng cảm để làm cho Việt Nam chiến thắng, những con người mà mạnh mẽ để xây dựng một đất nước nghèo lạc hậu thành một đất nước mà kinh tế phát triển như ngày hôm nay. Nhưng mà bên cạnh đó thì có một số việc nó hơi nhỏ nhỏ một tí xíu của con người Việt Nam chưa có, tôi cảm thấy là ngay từ bản thân mình cũng như là những người xung quanh tôi cảm thấy chưa có trọn vẹn. Đó là có một cái gì đó mà khi đi ra nước ngoài mình thiếu tự tin, mà hình như mình đầy tự ti. Và cái tự ti đó làm cho người mình nó xấu đi, nó làm cho mình không có đẹp. Và nó chính làm cho một khi mình cảm thấy mình tự ti thì làm sao mình thông minh, làm sao mình đẹp. Cho nên mà tôi thấy người nước ngoài sao họ đẹp vậy, thì tôi mới muốn là làm sao để người Việt Nam phải là chính tôi phải được điều đó. Và tôi về sau những lần đi tôi về Việt Nam, tôi tìm một cái trường để học để tôi có được cái sự tự tin, có được sự mà chuyên nghiệp khi tôi đứng nói trước đám đông, khi tôi làm việc với đối tác nước ngoài. Thì ở Việt Nam không có trường nào. Và tới năm 2005 một chuyến đi Mỹ thì tôi lại về sau chuyến đó đi đó làm cho tôi có một cái sự thay đổi về nghề nghiệp. Và tôi quyết định nghỉ làm và mở ra trường John Robert Powers khi được một cái người bạn giới thiệu về ngôi trường này. Trường John Robert Powers là cái trường có mặt từ năm 1923 và tại Việt Nam thì cô Trang là người franchise của cái thương hiệu này và duy nhất tại Việt Nam. Điều gì khiến cho John Robert Powers trở thành đặc biệt trong bối cảnh là chúng ta có một thị trường về dịch vụ giáo dục nó khá là nhiều, từ giáo dục công, giáo dục tư, giáo dục kỹ năng, giáo dục nghề nghiệp. Thì John Robert Powers là như thế nào, định vị của trường là ra sao, rồi để biến thành những cái niềm tin, những cái mục tiêu, những giá trị đó thành một cái chương trình học để biến đổi con người, thì cô có thể nói sơ lược về chuyện đó được không? Tại sao JAB được thành lập tại Việt Nam thì đó là đầu tiên là bắt đầu từ tôi. Có nghĩa là tôi cảm giác là mình có những cái điểm yếu, mình chưa sự tự tin, mình chưa thực sự chuyên nghiệp khi đi ra đối tác nước ngoài. Thì tôi nghĩ là người Việt Nam, những người mà giống như thế hệ của tôi hoặc là những thế hệ sau này đều cần cái điều đó. Đó là sự tự tin khi giao tiếp. Mà khi nào chúng ta tự tin, khi chúng ta biết ăn mặc đúng đắn và chuyên nghiệp, nhìn vô sang trọng, mình biết ăn mặc là gọi là nó tôn lên cái giá trị của mình. Rồi thứ hai, nó biết cách giao tiếp, rồi mình biết cách một số cái kỹ thuật mà nói trước đám đông thì tự nhiên, có nghĩa là mình biết thì mình mới tự tin, không biết mình sẽ không tự tin. Thì bởi vì lý do đó mà tôi nghĩ John Robert Powers nó rất cần thiết ở Việt Nam. Và qua là một lời giới thiệu của sếp của tôi, ông nói là người Nhật á, họ muốn đi ra nước ngoài á, thì họ hay học cái trường John Robert Powers để mà biết cách giao tiếp với người nước ngoài. Và vì vậy tôi lên mạng tôi xem mà tôi thấy franchise và tôi quyết định là nhượng quyền tại Việt Nam. Và cái mục tiêu của John Robert Powers là hỗ trợ giúp cho học viên mình được cái sự tự tin. Và sự tự tin nó bắt nguồn từ cái nhận thức rõ ràng bản thân, nhận thức rõ ràng những cái mong muốn trong cuộc đời, cũng như là những cái mục tiêu trong cuộc đời của mình, hoài bão của mình, ước mơ của mình. Sau khi họ biết họ là ai, họ biết họ muốn gì và họ muốn họ trở thành một con người như thế nào, thì họ sẽ sẵn sàng cho cái chặng đường mà để tiến tới thành công. Thì tại JAB chúng tôi trang bị từ cái nội tâm cho tới cái tinh thần, cho tới tất cả những cái gọi là kỹ năng về giao tiếp, từ giao tiếp với nội tại với bản thân mình tới giao tiếp với người khác, tới giao tiếp với một người, nhiều người, ngàn người là nói trước đám đông. Thì chúng tôi trang bị những cái kỹ năng đó. Bên cạnh đó thì chúng tôi nghĩ là những cái ấn tượng đầu tiên vô cùng quan trọng. Cho nên ấn tượng đầu tiên nó được thành công hay không thành công là do cái hình ảnh bên ngoài. Và đó là lý do mà JAB mọi người cứ nghĩ là đến JAB được đẹp bên ngoài thôi, nhưng mà thật ra để bên ngoài thì cho mọi người dễ hiểu, nhưng mà thật ra chúng tôi xây dựng trọn vẹn, có nghĩa là từ bên trong ra tới bên ngoài, ra tới cái âm thanh bạn nói chuyện như thế nào. Có nghĩa là một con người mà họ đẹp, đó là lý do mà họ được thu hút. Có nghĩa là đẹp thì phải đẹp từ cái hình ảnh cho tới cái ngôn từ, cho tới kiến thức và cho tới tính cách và nghệ thuật, cái cách mà chúng ta cư xử với người khác. Thì chúng tôi thường những cái khóa học chúng tôi là xây dựng trọn vẹn một con người tự tin thu hút. Chúng ta sẽ giảm cái nỗi sợ của mình bằng cách là đầu tiên biết mình là ai. Người ta sợ bởi vì người ta chưa biết người ta là ai. Có câu tiếng Anh là they don't know what they don't know.
Nếu mà người đó đã không biết là họ thiếu một cái gì thì làm sao để họ biết? Làm quá trời làm luôn, nhưng rốt cuộc lại á, là tới một ngày kia mình thấy là thật sự cái này có đúng là cái mình muốn không? Người ta nói là khi mà bạn đã phát triển được cái nhân cách của bạn rồi, tiềm năng của bạn bắt đầu xuất hiện.